Dalmo Kids. Các bạn ơi! Hôm nay chúng ta gặp một siêu lực sĩ tí hon, nhưng mạnh đến mức khiến ai cũng tròn mắt. Đây là bọ hung siêu lực. Nhìn nhỏ vậy thôi, nhưng bạn ấy có sức mạnh cực kỳ đặc biệt. Thân của bọ hung giống như áo giáp, còn phần ngực, cổ và chân trước thì khỏe như vận động viên. Thử thách đầu tiên, kéo vật nặng. Liệu bọ hung có làm được không? Chúng ta dùng một chiếc xe đồ chơi để minh họa vật nặng nhé. Vừa khoa học, vừa vui. Bạn ấy dùng chân trước khỏe để bám đất, rồi kéo bằng cả cơ thể. Xe bắt đầu lăn rồi kìa. Khi nhỏ bé, cơ bắp so với cân nặng thường ị lợi thế hơn. Có loài bọ hung sừng nhỏ từng được ghi nhận kéo hơn 1000 lần trọng lượng cơ thể trong thí nghiệm. Nghe như siêu anh hùng luôn. Bí mật sức mạnh nằm ở chân trước khỏe, thân cứng như áo giáp và cách bọ hung bám đất cực chắc. Cơ bắp tập trung nhiều ở phần ngực, giống như đi động cơ, giúp kéo và đào. Khi gặp vật cản, bọ hung có thể đẩy hoặc bới để mở đường. Tóm lại, bám đất tốt, mở cơ khỏe, phẩy thân cứng, tăm, siêu lực sĩ tí hon. Giờ đến nhiệm vụ quan trọng nhất của bọ hung, lăn bóng và tái chế cho thiên nhiên. Ở đồng cỏ, bọ hung giúp dọn dẹp chất hữu cơ, nghe hơi ngại nhưng cực kỳ có ích. Bọ hung lăn bóng để mang đi chôn. Nhờ vậy đồng cỏ sạch hơn và đất được bồi dưỡng. Khi được chôn, chất hữu cơ sẽ biến thành dinh dưỡng, giúp cây cỏ lớn nhanh hơn. Đào và chôn giúp đất tơi xốp, không khí hàn nước dễ đi vào rễ cây hơn. Vậy là bọ hung vẫn ra khỏe, vẫn ra giống những nhân viên vệ sinh hộ của thiên nhiên. Nhiều hạt giống rơi trên mặt đất. Khi bọ hung chôn bóng, đôi khi hạt giống cũng được chôn theo. Ở dưới đất, hạt mầm được giữ ẩm tốt hơn. Đó là điều hạt giống rất cần. Vài ngày sau, cây con mọc lên. Bọ hung vô tình giúp gieo trồng cho thiên nhiên. Thấy chưa? Một bạn bọ hung nhỏ xíu có thể góp phần làm đồng cỏ xanh hơn. Sức mạnh thực sự không chỉ là kéo nặng, mà là giúp thiên nhiên khỏe mạnh nữa. Khi chất hữu cơ nằm lâu trên mặt đất, có thể thu hút ruồi và ký sinh trùng. Bọ hung mang đi chôn sẽ giúp giảm bớt điều đó. Khi được chôn, ruồi khó tiếp cận hơn. Thiên nhiên tự y dọn dẹp bộ theo cách rất thông minh. Nhờ vậy, đồng cỏ sạch hơn, vật nuôi cũng có thể khỏe mạnh hơn nữa. Bọ hung giống như đội vệ sinh môi trường tí hon vậy. Nhưng khoan! Bọ hung còn có một bí mật về vòng đời của chính mình nữa. Bọ hung thường chôn bóng xuống đất để làm thức ăn và nơi nuôi con. Bọ hung bố mẹ tạo nơi an toàn, rồi đặt trứng ở đó. Tất cả đều diễn ra trong lòng đất. Trứng nở thành ấu trùng. Ấu trùng ăn dinh dưỡng trong ỷ kho thức ăn để lớn lên. Sau đó là giai đoạn nhộng, giống như bọ hung đang ị nâng cấp ộ cơ thể trong phòng bí mật. Cuối cùng, bọ hung trưởng thành xuất hiện và lại bắt đầu làm ỷ siêu nhiệm vụ cho môi trường. Một số bọ hung có sừng giúp chúng thi đấu nhẹ nhàng để tranh vị trí tốt. Nhìn như đấu vật mini thôi nhé, không bạo lực đâu. Chủ yếu là đẩy đối thủ ra khỏi chỗ tốt. Để đẩy được, bọ hung phải bám đất thật chắc. Đó là lúc sức mạnh phát huy. Dừng lại nào! Thi đấu để phân thứ tự thôi, rồi ai cũng quay lại làm việc tốt cho thiên nhiên nhé. Và sau một trận đấu, công việc thật sự lại bắt đầu. Lăn, đào, chôn không ngừng nghỉ.
Có nhiều loài bọ có sừng sai. Loài to như bọ tê giác Hercules Atlas hay dùng sừng để đẩy nhau. Nhớ nhé, có khi người ta nói nâng, nhưng khoa học thường đo kéo hoặc mang tải khi di chuyển. Dù đo kiểu nào, bọ hung vẫn là vô địch chăm chỉ của đồng cỏ. Một bạn bọ hung nhỏ xíu mà giúp cả hệ sinh thái vận hành trơn tru. Thật đáng nể. Sắp kết thúc rồi. Cùng tổng kết 3 ị siêu năng lực của bọ hung nhé. Bọ hung giúp đất màu hơn, cây mọc tốt hơn và đồng cỏ sạch hơn. Đó là sức mạnh thật sự. Còn chúng mình thì giúp thiên nhiên bằng cách không xả rác, giữ nơi ở của các loài vật an toàn. Một tập phim tài liệu nhỏ, nhưng kể về một anh hùng lớn của môi trường. Các bạn muốn tập tiếp theo là vòng đời con gì? Ong mật, cá heo hay hổ? Cảm ơn các bạn đã xem. Like và đăng ký kênh để gặp lại trong tập khoa học siêu vui tiếp theo nhé! Xin chào các bạn nhỏ, sẵn sàng vui chưa? Nhấn đăng ký, like và chia sẻ để xem thêm nhiều câu chuyện hay nhé!